kia người ta làm cách dân của em giờ ở đây trật khớp người ta cũng làm cung nó khớp ra, còn nó là không người ta không cần bỏ bánh, bỏ quả thì thôi thua, kinh nghiệm không có là ăn nữa là cái không đủ đồ nghề. Ở đây mà trật khớp cái đủ cho con bánh ra chơi, giỏ cây ra cũng vậy. Còn không khéo thì để ở dưới có tiệm đâu nhiều đâu mà đẩy vô tiệm, mà đợi trước khi đẩy vô tiệm cái vỏ đủ má cái ta lông quăng nó qua nó chơi, nó qua nó có kính vỏ đâu. Còn ở đây người ta vừa chặt khớp rồi chạy mà 1-2 cây số là người ta làm ngon bánh rồi hết trơn, kỹ tưởng lại. Bữa nay nó mát đó chứ bữa đụng không có gió đứng luôn, đụng khóc luôn chứ đừng nói chuyện. Nhà kiến nó kiến qua kìa chết luôn. Đó. Nó có nó nhiều đi, chút mình đi nữa. Nó chút mình đi nữa, chút mình đi nữa. Chơi có ruột thì nó là đỡ nhẹ tiền hơn mà nó dễ hơn, còn không ruột thì mắc hơn. Làm cái gì mắc hết trơn, ăn đi cái vỏ mắc. Đây mình cán trên một cái rồi thì khi tập trung rồi làm đi, đỡ, không có thì chết, có thì chặt khớp cho người ta chỉ cần làm được vỏ ra, có mà hôm qua cái vỏ ra lông rồi là cái vỏ đâu có tính đâu, phải bỏ được. Ở đây thì người ta làm được hết trơn, xe tay ga bạch chớn nó đủ má chạy chặt hết hai bên luôn mà tôi không quăng bánh ra khổ cần mở bánh. Đó, người ta biết cách làm, người thằng không biết làm, ở đây cũng có người thằng biết làm. Cái này ngon không biết làm, ở đây người ta biết làm thì má nó ra hết trơn. Có ruột thì nó đơn giản, nó đỡ thôi, vì không ruột nó cũng trắng đinh như thường, nó phải đâu nó không bể đâu, bể hết trơn, xui là dính à, nó chạy đâu được hết trơn. Lúc mua khổ mình có 3.000 làm được, bây giờ nó đủ quá tầm 8 làm bằng nhỏ nó nữa, nó đổ bán một tiền thì nó ngon hơn. Gạo đó không nhiều chứ, giờ gạo đủ 20.000 ký rồi, 20.000 mà ăn con không được, ăn không được, khô queo luôn, khô rồi ngắt. Gì giờ cũng mắc hết trơn, còn cái nó mắc thì nó đỡ, còn không nó khô ra luôn. Người ta làm đây địa phương mà nó không có lên giá như tụi kia được, tụi kia lên giá chục vừa hỏi cái lên giá rồi. Vậy năm nay đâu có từ thiện gạo đâu độ, mà từ thiện gạo nó đâu lỗ hết chết này. Phải chấp nhận giàu có đâu làm ai mơ đặt được nữa rồi. Thùng mì giờ 100 mấy thùng là mà nó thùng mì lấy ra là nó có thể ra cái độ nó mua là có 3-4 chục, giờ thùng mì 100 mấy rồi thì
ta nghỉ. Bây giờ nó gì nó chưa bắt đầu nó đẩy rồi. Thấy có coi là nó sẽ không từ lỗ bòn thôi. Không 8 phút